Con hỏi nhờ chú là hôm đó thì sức khỏe của chú thế nào? Nói chung là cái này nó như là ngẫu nhiên, cái bệnh ngẫu nhiên nó đến ấy. Vâng. Chú là nếu như để ấy thì cái hôm đấy là thời tiết thì nó sau mấy ngày nắng ấy thì nó trở lại dịu dịu thôi. Thế nhưng mà buổi sáng ấy thì ăn uống sáng xong ấy thì chú vẫn làm việc các thứ bình thường, cho gà cho qué ăn Vâng. xong thì cá mú ăn xong thì về đây ngồi uống nước. Thì thấy người nó hơi mỏi mỏi. Thế mình mới đi vào trong giường nằm. Thế nhưng hôm đấy nó nguy hiểm ở cái chỗ là cái điện thoại chú lại sạc ở để một chỗ. Để khi mình nằm ở trong giường một cái thì ôi trời đất ơi, đầu óc nó quay. Có nghĩa rằng là không, nó thành một cái như là cánh quạt hết. Nó có quay trên trần nhà? Cứ quay trên trần nhà, con quay tít thò nò lên này, hai tay chú cứ giang ra hai bên giường này, chú đu vào giường, bám vào giường này. Có thở gấp không chú? Lúc bây giờ thì này, cái mức độ thở thì nó lại rất là bình thường, thong thả thôi. Thế nhưng mà nó quay đến lúc chú cảm nhận, chú bảo chết rồi, quả này mình lại tiền đình rồi. Đấy, nghĩ trong đầu được như thế, đầu óc thì vẫn là minh thái lắm, thế nhưng mà mình không thể chống lại được cái quay của nó. Không tự chủ được. Không tự chủ được tí nào chứ cháu, không thể nào làm được. Chú mới nói như thế, chú bảo chết rồi, cái điện thoại mình để ở ngoài kia, bây giờ không biết gọi được ai đâu. Vâng. Thế mà nằm chờ để cho nó hết cái cơn quay này thì không biết đến mức nào. Chết mất. Đấy, Vâng. thì nó quay đến mức nào đây. Vâng. Thế thì chú mới lại trườn. Cứ thế này nằm ngửa, bắt đầu trôi người ra xuống đất, trôi ra ngoài này. Vâng. Đấy, trôi ra ngoài này chú Một mới này. mình. Một mình thôi, không làm cách nào được. Bắt đầu mới kêu chân lên lấy cái điện thoại xuống. Vâng. Đầu óc thì vẫn tinh như là bình thường, không có cái vấn đề gì Nhưng cả, không thể tay đứng chân được, không không có thể gì, ngồi được. nhưng không làm, không thể nghiêng được đầu. Vâng. Thế là bắt đầu coi như là gọi điện cho cái chú ở trong xóm này. Vâng. Bởi chú giúp Sao anh giúp? là gọi cái taxi cho anh đi bệnh viện cái. Vâng. Khả năng không chống lại được nữa rồi chú ạ. Đầu óc bây giờ là không làm gì được nữa rồi. Vâng. Thế thì chú mới bảo thế thì anh thong thả chờ em. Thế thì chú mới lại gọi điện cho Ngọc. Chú báo với Ngọc là tình hình khả năng không biết Sức thế khỏe nào. của chú này. Là tự nhiên nó đầu óc nó quay quá thôi, Tiền không đình làm như gì thế. được, tiền hình nó đến. Thì thôi là khả năng là chú phải gọi taxi để chú đi bệnh viện. Thế cháu nó bảo thế chú gọi xe chưa? Bảo gọi rồi. Thế là đến đây cái thì gọi một xe đến đây trước thì bảo thế chú định đi đâu? Bảo là cho em đi Lội Tiết. Đấy là vì Lội Tiết này chú có con gái chú làm đấy. Vâng. Thế mà bây giờ ra Hải Dương cũng không có người nhà mình thì Nhưng tốt con- nhất nhưng- nhất là cứ chạy xuống bệnh viện của Vâng. con mình là có người trông cho mình, Vâng. trông mình, chứ còn ra Hải Dương mình neo người không làm gì được. Vâng. Thế là cuối cùng cái ông bảo thế thì anh này không biết đường xuống Nội Tiết. Thế mà tiếp tục gọi thằng thứ hai. Thằng thứ hai nó vào thì nó bảo vâng, thế nhưng bây giờ mày bế tao là phải bế thật cẩn thận, vì cái đầu tao giờ lúc này là nó coi như cái đầu là không thể xê dịch được một tí nào nữa đấy. Nhưng lúc bây giờ là chú chưa luôn. Vâng. Đấy, người nó chưa có gì cả, nó chỉ nó quay thế thôi. Vâng. Thế là bắt đầu thằng ấy nó bế chú bảo mày bế thật cẩn thận đấy, bây giờ ngã xuống là tao chết luôn đấy, chứ không có thể cứu được nữa đâu. Đã đột quỵ lại còn ngã. Đấy, thế là bắt đầu coi như là nó bế ra xe, nó đút chú vào xe một cái thì một người đỡ trong người đưa vào là bắt đầu chú lôn. Vâng. Ôi giời ôi, lôn mật xanh mật vàng ra coi như là. Thế mình đang lôn ông Ngọc ấy thì lại mở mắt lại nhìn thấy thầy. Vâng. Thế thầy đứng ngay trên đầu này, thầy bảo ô cái gì thế? Bảo ôi thầy ơi, thầy cứu em ấy. Đầu óc em lúc này không làm gì được nữa rồi thầy ạ, nó quay lắm, quay tít thò lò lên. Thế chú mới lại gọi thằng Chí, chú bảo Chí chạy ra lấy cho chú cái chậu thau, xong có lôn hết vào xe của nó. Vâng. Thế Chí nó vào nó lấy cái chậu thau thì chú bắt đầu cúi xuống là cứ thế bắt đầu lôn. Mình lôn thì đang lôn thế này tự nhiên thấy luôn, Hết luôn. người nhẹ bẫng luôn. Người nhẹ bẫng luôn. Này, thế mình Thế ạ? bảo chết rồi, quả này có khi là khỏi. Mình nghĩ luôn trong đầu được như thế. Vâng. Thế bắt đầu là không nôn nữa.
không buồn nôn nữa. Vâng. Thì thằng Chí nó lại dâng chú dậy, nó bảo chú cố ngồi dậy xem có ngồi được không. Vâng. Thế chú mới lại nhao lên để chú ngồi vào cái ghế này thì chú cũng ngồi được. Ngồi bình thường. Ngồi bình thường luôn. Chú tự ngồi hay là phải có người Lúc bây giờ không là tự mình lại ngồi được lên. Tự ngồi. Tự được ngồi lên. Vâng. Bởi sau khi mà lôn mà khi mà ấy cái nó bẫng người đi cái Vâng. thì là thôi coi như là khỏi. Vâng. Thế là thằng Chí nó lại sang cửa xe bên kia nó mở ra nó dắt chú nó vào. Thôi thì chú cứ vào giường nằm nghỉ đi một tí. Vâng. Đấy. Vâng. Để thầy chỉnh lại một số thứ nữa thì Vâng. chú đi thì nó thoải mái hơn. Vâng. Thế là hai chú cháu dắt nhau vào đây. Vâng. Dắt vào đây cái thế là vào giường nằm một lúc này. Thầy bảo là thế nào dậy đi ra nhà ngoài được không? Bảo, em chưa tự tin lắm thầy ạ. Thế thầy bảo ôi trời đi đi, tôi đã ở đây rồi anh yên tâm. Thế là đứng dậy cái là thầy dắt tay ra, thế là ra đây ngồi lại bình thường. Thế từ hôm ấy đấy Vâng. là cứ như thế này thôi. Cứ nhanh thế thôi ạ? Nó nhanh đến mức độ như thế. Thầy chữa nhanh thế thôi ạ? Đấy nó chỉ cho trong vòng vị chi nó khoảng 3 phút thôi. Thì Thế giữa ạ? thầy với Ngọc lúc bây giờ là đối thoại. Vâng. Mà chú làm chú nghe hai bên đối thoại hết mà. Vâng. Đấy. Vâng. Thế trong khi đó là chú cố lôn ra. Bởi Vâng. thằng Chí nó bảo chú lôn ra cho nó nhẹ. Vâng ạ. Đấy. Vâng. Thế thì lúc bây giờ là không lôn không chịu được chứ. Vâng. Thế nhưng mà khi nó bẫng người lên cái thì thôi đấy, coi như là chú nghĩ như một cái năng lượng gì đó nó thoát ra khỏi mình. Thế ạ? Như một năng lượng Chú nó cảm thoát ra nhận được nó như một cái năng lượng ấy, thoát Vâng. ra khỏi người cái đều nó mồ hôi một cây bắt đầu rũa ra, túa ra. chảy như là nước trong người chảy ra. Vâng. Thế là khỏi. Vâng. Thế Vâng. là bình tĩnh từ hôm. Dạ. May quá cho, chứ mà hôm ấy đi viện nữa chết tiền taxi, nó phải chơi mình hơn triệu. Mà cái chính là không biết bao giờ nó mới hồi phục. Mà hai nữa là lầm lên ô tô rồi mà quay xuống đến đấy bệnh viện đấy thì cháu bảo chết dở luôn. Thế cho nên chú bảo đúng là một cái may là hôm ấy thầy ở nhà. Thầy đúng thầy ở nhà. Hôm đấy thầy không ở nhà thì cũng là không làm gì được, không thể chiếu cái kiểu gì được. Đấy, thế là chú cảm nhận. Nhưng mà hôm nay ngồi đây với các cháu là chú về đây gần 2 năm. Vâng. Chú được hưởng nhiều cái của thầy đó. Vâng. Nó thực sự là như thế. Vâng. Bởi Chú trọng thế là mà. cứ mỗi lần mà đi sang bên Vâng. kia đây, Vâng. mình cứ cảm thấy nó gợn lên một cái gì cái. Vâng. Người cảm thấy nó gợn lên ra cái nhất nào cá rô đằng kia. Vâng. Nó gợn lên một cái gì cái là chú nghĩ đến thầy luôn. Vâng. Tự nhiên nó tự tin luôn, nó ấm người lên luôn. Vâng. Thế là chứ còn cái năm bắt đầu chú mới về đây ấy, nói với cháu này không được người như này đâu. Vâng. Đi không vững. Thế ạ? Chẳng qua là thầy thương chú, thầy nhận chú làm thôi. Vâng. Chứ còn thì Sức khỏe nó thôi, quá yếu luôn. Sức khỏe nó quá Vâng. tệ luôn. Thế nhưng mà cứ như thế là khỏe. Vâng. May. Thế mà Con mời chú uống nước. Bởi nhiều hôm ở đây cũng thế. Chú Nước kìa. thấy người nó khó chịu cái là chú sang chú bảo với thầy luôn. Vâng. Đấy, thầy hôm nay em thấy nó thế này thế kia. Vâng. Thế là thầy mà ngồi đấy tí thế này. Thầy chỉ xử lý tí đấy. Vâng. Thế là mình về lại thấy người bình thường và khỏe. bình thường luôn. Vâng. Đấy. Sức khỏe của chú bây giờ so với ngày trước kia khoảng 2 năm trước thì chú thấy thế nào? Cái lúc mới đến đây hả cháu? Vâng. Ôi giời, đến bây giờ nó được thành gấp đôi rồi. Thế ạ? Năm đấy nói không đi cái loại cả xóm này người ta bảo chẳng biết ông thầy ông mượn ai mà mượn cái lão kia về đấy, trông đi như con cò ấy. Bây giờ thì khỏe. Giờ thì máy cắt cỏ thì chú bác như thanh niên. Cắt ngày 2 ngày. Thích thật. Vâng. Da rẻ. Thầy đứng nhìn chú cắt cỏ, thầy chào bảo là thế thì anh khỏe đấy, anh cầm máy văng được thế kia là như thanh niên rồi. Vâng. Chứ lúc đến đây ai người ta cũng cười thầm. Nên mà chả biết ông thầy ông ấy mượn cái ông Lào ở đâu đến, trông như con bò hương đi không được thế kia. Chú xin. Ôi cái đợt đến đây cả nhà chú ai cứ cười mà nói ôi giời ơi, người như thế thì làm sao chú đi làm được mà chú xin làm ấy chứ. Nhất là các anh nhà chú. Cả gia đình nhà chú anh em đều lo hết rồi này. Vâng. Chú yếu thế làm cái gì được mà làm cho người ta.
Vâng. Thế nhưng mà đúng là chú phải nói là chú rất cảm ơn thầy. Dạ. Ở cái chỗ là thầy nhìn con người như chú mà thầy chữa được. Vâng. Thầy điều chỉnh được cho chú. Vâng. Thế là vừa như là cái kiểu là đến đây để thầy điều trị hộ. Vâng ạ. Mà nhất là cái phúc nhà chú. Vâng. Từ khi chú về đây ấy, là các cụ nhà chú về đây nhiều lắm. Dạ. Đấy. Vâng. Thế cho đến khi mà chú nằm mơ nhà chú sửa cái ngôi mộ tổ. Dạ vâng. Mà chú còn nằm mơ thầy về đấy. Thế ạ. Cô Thầy giúp, bảo, thầy về đấy giúp đấy ạ. thầy về đấy giúp. Dạ vâng. Cô còn bảo chú bảo, ôi thầy về kìa, anh ra đón thầy đi. Vâng. Là ở quê đấy, nằm Vâng. mơ ở quê. Vâng. Thế là thầy hôm đấy thầy bảo là thế thì để anh có biết ngôi mộ hay không? Bảo em biết ngôi mộ nhà em. Vâng. Thế thầy bảo thế thì anh đưa tôi về đấy. Vâng. Đấy, sau khi anh nói chuyện thế cái là thầy bảo là đưa thầy vào. À, cái quê của chú hình như con về đó một lần, Thanh cái Miện gì đấy. Thanh Miện ở chỗ Hải Dương ấy. Đấy, chỗ Hải Dương ấy, đấy. hôm con đi về đấy. Cả cháu hôm Vâng. đấy. Con nhớ rồi, đi qua cả Từ Ô, đi qua cả Từ Ô cái gì đấy. Là ở làng Từ Ô. Vâng, vâng, vâng. Đấy. Con nhớ rồi. Nhưng mà cái may mắn nhất cho chú ở cái chỗ này là chú rất hợp với cái năng lượng của thầy đấy. Vâng. Khi thầy cho cái là chú nhận được. Nhận được ngay. Nhận được. Chú thấy người khỏe lên và thấy cảm người như nào? nó ấm lên ngay. Ấm lên. Nó ấm lên ngay. Sức khỏe thì như nào? Mà sức khỏe là cảm nhận như nó yên tâm trong cái tâm của mình, nó yên tâm hơn, Vâng. nó an tâm hơn. Vâng. Bởi là mình cảm nhận như là mình không thấy sợ một cái gì nữa. Vâng. Đấy. Vâng. Đấy. Nên là chú được cần thầy là chú thấy được nhiều cái vấn đề như thế. Vâng. Mà cả nhà chú mừng lắm. Bởi Vâng là ạ. thấy sức khỏe của chú nâng lên. Càng ngày càng càng chuyển khỏe. biến. Vâng. Khi người ta ốm ấy thì chỉ có lụi đi. Nhưng Vâng. với mình thì tuổi này rồi mà này được đây. Cho nên trong xóm này người ta bảo là cũng không ngờ mà anh này coi như là khỏe được trở lại. Vâng. Đấy, cho nên là về đây là đúng cái năng lượng của thầy, đi đến đâu mình thấy đấy luôn. Vâng. Ừ.